họ nội, ông nội, ông nội, bà nội, bà nội, bác Thành, bác Thành, bác Như Anh, bác Như Anh, chị Như Trang, chị Như Trang, chị Anh Phương, chị Anh Phương, họ ngoại, ông ngoại, ông ngoại, bà ngoại, bà ngoại, bác Toàn, bác Toàn, già Trang, già Trang, anh Tít, anh Tít, bác Lộc, bác Lộc, bác Hiền, bác Hiền, chị Thảo Linh, chị Thảo Linh, anh Sóc, anh Sóc, anh Đin, anh Đin, chú Đạo, chú Đạo, dì Miến, dì Miến, em Ong, em Ong, em Tuệ Linh, em Tuệ Linh, cậu Huân, cậu Huân, mợ Trang, mợ Trang, em Tôm, em Tôm, em Thỏ, em Thỏ, em Bo, em Bo, gia đình nhỏ, bố Dũng, bố Dũng, mẹ Miền, mẹ Miền, Minh Châu, Minh Châu.